Anh chơi có vui không anh ơi? Chơi có thích không? Anh gì ơi? Hai anh ơi. Hai anh ơi. Hai anh chơi có vui không? Ô mày nghịch nước thì chả ướt áo. Giờ ướt áo thì còn kêu. Bông sướng. Ướt áo rồi hả? Ôi dồi ôi, ướt áo rồi. Sư bố mày. Ôi ướt áo rồi. Chẳng chọc kìa. Ôi ông nghịch nữa, đi tắm đây. Chị ơi, chị nghĩ có thích không? Có sướng không? Chơi có thích không? Sướng quá. Tôi đang rất sướng. Tôi đi vào mẹ tắm được trước đi. Mau lên. Vào mẹ tắm cho. Thằng Bon vào tắm đi. Nào đi vào tắm đi. Mau lên vào tắm đi. Đi vào tắm đi. Thằng có bông. Vào tắm đi.